50 tỉnh thành ghi nhận ca mắc COVID-19, tiêm chủng đạt hơn 80 triệu liều. Ngày 30 tháng 10, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 5.224 ca COVID-19 tại 50 tỉnh thành, với 2.293 ca cộng đồng. Chiến dịch tiêm vaccine tiếp tục được đẩy mạnh ở người lớn, chuẩn bị tiêm chủng trẻ em từ tháng 11. Tính từ 16 giờ ngày 29 tháng 10 đến 16 giờ ngày 30 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 5.227 ca nhiễm mới, trong đó 3 ca nhập cảnh và 5.224 ca ghi nhận trong nước, tăng 335 ca so với ngày trước đó. Tại 50 tỉnh, thành phố có 2.293 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh 1.042, Đồng Nai 679, Bình Dương 665, Bạc Liêu 404, Kiên Giang 298, An Giang 231, Tiền Giang 223, Tây Ninh 203, Sóc Trăng 190, Đắk Lắk 146, Long An 106, Cần Thơ 95, Trà Vinh 82, Bình Thuận 79, Ninh Thuận 69, Gia Lai 69, Đồng Tháp 67, Hà Nội 56, Bến Tre 46, Hậu Giang 42, Cà Mau 40, Vĩnh Long 35, Phú Thọ 34, Thừa Thiên Huế 27, Khánh Hòa 26, Bà Rịa, Vũng Tàu 25, Nam Định 24, Nghệ An 23, Bình Phước 23, Bắc Ninh 22, Hà Nam 20, Quảng Nam 19, Bình Định 16, Thanh Hóa 15, Quảng Trị 10, Phú Yên 10, Quảng Ngãi 8, Lâm Đồng 7, Đắk Nông 7, Kon Tum 7, Vĩnh Phúc 6, Bắc Giang 5, Quảng Bình 5, Hà Tĩnh 4, Thái Bình 3, Hải Phòng 3, Lai Châu 3, Hưng Yên 2, Đà Nẵng 2, Quảng Ninh 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 4.376 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 915.603 ca nhiễm, đứng thứ 40 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 152 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 9.296 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 910.782 ca, trong đó có 815.519 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 13 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên, Hòa Bình, Bắc Kạn, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 431.101, Bình Dương 232.386, Đồng Nai 65.091, Long An 34.738, Tiền Giang 16.422. Về tình hình điều trị, trong ngày có 2.204 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 818.336 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.831 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 1965, thở oxy dòng cao HFNC 454, thở máy không xâm lấn 107, thở máy xâm lấn 290, ECMO 15. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 29 tháng 10 đến 17 giờ 30 phút ngày 30 tháng 10 ghi nhận 64 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 30, Bình Dương 13, Bạc Liêu 5, Long An 4, Sóc Trăng 4, An Giang 3, Cần Thơ 1, Kiên Giang 1, Tây Ninh 1, Tiền Giang 1, Ninh Thuận 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 59 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 22.030 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 29 tháng 10 có 1.588.192 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 80.528.570 liều, trong đó tiêm một mũi là 56.616.780 liều, tiêm mũi 2 là 23.911.790 liều.